Alo, Trà Vinh xin chào các bạn. Hôm nay thì mình chia sẻ một cái món ăn vặt siêu ngon luôn nè. Giòn rụm ở bên ngoài, bên trong thì xốp mềm rỗng, giống như là cái bánh cam vậy đó. Mình làm kiểu này vừa đơn giản nè mà lại ăn ngon, siêu dễ luôn. Thì bây giờ mời các bạn mình cùng vào bếp để thực hiện để có món ăn vặt siêu ngon này ha. Trước hết là mình dùng ở đây 50g bột gạo ha. Bột gạo loại nào cũng được. Bên đây là 250g bột nếp nè, hai loại mình dùng là 300g. Mình có tiếp ở đây là nước. Nước thì mình dùng nước sôi luôn ha, 1 ly thì khoảng 250ml nước sôi. Nửa chén đường khoảng 100g thôi, cùng với một chút muối. Rồi cho 50g bột gạo vào thau. Tiếp theo là mình sẽ cho nước sôi vô đây nha. Nước sôi giúp cho bột gạo của mình nó không có bị chảy. Mình cứ cho vô, chừa lại chút xíu đi ha, chút nữa mình cho vô sau. Với 300g bột là mình dùng chỉ 250ml nước sôi là vừa, hoặc là 280, chứ các bạn đừng có dùng cho nó bằng cái lượng bột luôn, có thể nó sẽ bị nhão bánh. Mình trộn sơ qua một cái. Nước sôi hồi nãy là mình gót ra, mình để cho nó bay hơi bớt, còn khoảng 80 độ thôi à. Rồi bây giờ tiếp theo lại cho hết 250g bột nếp vô. Rồi các bạn sẽ trộn đều lên ha. Lúc này mình thấy nó sẽ hơi khô nè. Hồi nãy mình còn chừa lại một ít nước tại vì cái bột nếp mình không có cần phải nước nóng, chỉ cần nước ấm ấm là được rồi, nên là cho vô tiếp cái phần nước hồi nãy chừa lại, là tổng cộng 1 ly. Các bạn cũng có thể cho từ từ không có cần phải lường chính xác đâu, mình cứ cho để mình trộn giống như là mình làm cái bánh cam rán hoặc là cái viên chè cho nước vậy đó. Làm cái này có pha thêm bột gạo thì bánh của mình nó giòn và giòn xốp. Còn các bạn dùng hoàn toàn bột nếp không là nó giòn, nhưng mà khi chiên vàng quá là nó sẽ bị cứng nha. Mình trộn đều xong rồi, bây giờ các bạn sẽ dùng tay mình nhồi. Bột lúc này vẫn còn ấm nóng nè, mình nhồi để cho nó dẻo hơn. Các bạn nhanh tay mình nhồi, chứ để cho nó nguội là cũng khó nhồi, nó sẽ hơi bị cứng đó. Mình nhồi sơ qua cái là mình thấy bắt đầu nó dẻo rồi. Ở trong kênh mình có bán thêm các sản phẩm liên kết mời các bạn bấm vào góc trái video có hiện sản phẩm bấm vào lựa chọn và mua ủng hộ mình ha. Video mình chia sẻ nếu các bạn thấy hữu ích thì vui lòng bấm đăng ký ủng hộ mình. Bây giờ bột cũng đã dẻo mềm rồi nè, mình sẽ vo cho nó hơi dài dài. Các bạn làm cái cọng dài dài mình chiên, hoặc là các bạn thích hình tròn thì cứ nắn hình tròn nha. Quay qua bên đây mình có chuẩn bị dầu ở trên bếp, để lửa nhỏ thôi cho dầu nó nóng. Làm cái viên bột thì mình cứ nắn cái viên nào mình thả vô trong dầu để chiên, khỏi cần phải để qua bên nó dính. Cho cái viên bột nó vô nè, cái các bạn nắn tiếp rồi cái mình thả vô. Dầu lúc này chỉ cần nóng sôi nhẹ, chứ đừng có sôi quá ha, sôi quá là cái bột của mình nó bị bể ra đó, nó nổ á. Tại vì bột nếp mà vô độ nóng nhiều là nó sẽ bị nổ bột Mình cứ thả vô từ từ, chiên ở mức lửa thấp để cho nó chín vàng từ từ chứ giống như bánh cam đường cũng vậy nữa, các bạn không có chiên lửa lớn. Dầu vừa sôi nóng nhẹ thì mình chiên chút xíu, bắt đầu các bạn thấy cái phần bột của mình nó nở phồng lên nè ha. Lúc này nó nở như vậy là mình có thể tăng lửa lên được rồi, để cho nó chín, nó màu vàng hơn nó hơi dính một chút xíu. Bánh cam cũng vậy nữa, chứ các bạn lúc này là nó cứng rồi nè, nó cứng cái đũa rồi, mà các bạn vẫn để lửa nhỏ thì nó sẽ lâu chín lắm, và cái bột nó cũng dễ bị chai nữa. Mình tăng lửa lên chút xíu để cho bột của mình nó vàng và nó giòn. Cái bột này là mình thấy chiên bánh nó giòn xốp. Còn nếu mà các bạn thích cho nó ngon hơn nữa đó, mình cũng có thể pha thêm chút xíu khoai lang tán mịn pha vô để chiên, thì bánh của mình nó nở nhiều hơn. Hoặc là khoai tây cũng được luôn nha, pha vô một chút nó cũng ngon lắm Chiên chút xíu thì mình thấy bắt đầu nó vàng rồi nè. Các bạn thích cho nó giòn nhiều thì mình chiên hơi vàng chút, còn nó thích giòn vừa vừa thì mình chiên vậy là được rồi. Vớt lên để cho nó ráo dầu rồi để qua bên ha.
Chiên hết lần lượt, sau đó thì để cho nó ráo dầu rồi bắt đầu mình hãy đi chuẩn bị tới nước đường. Các bạn đi chuẩn bị nước đường, bánh này là nó chưa có ngọt đâu. Tiếp theo là mình cho cái phần đường 100g vào trong chảo nè. Mình cho tiếp chút xíu muối vô. Thêm tí xíu nước thôi, đừng có nhiều quá nha. Nhiều quá là nó lâu lắm á. Mình nấu nó rất là lâu. Mình làm vậy để cho đường nó tan ra. Để lửa vừa thôi. Vừa nấu mình vừa khuấy vậy nè để cho nó tan đường. Đường của mình lúc này nó cũng sôi bùng lên rồi nè. Đường nó cũng tan ra hết rồi đó. Có mè rang á, thì các bạn thêm vô chút xíu mè rang cho nó thơm. Không có thì mình bỏ qua cũng không sao nha. Khi mà nó nổi nhiều bong bóng thì hãy cho bánh vô. Cho vô là các bạn trộn đều sốc lên. Để cho nó áo phủ một lớp đường ở bên ngoài á, thì bánh của mình nó ngon. Nó vừa có mè nữa, nó thơm thơm nữa. Làm chút xíu thôi đã có một cái chảo bánh ăn vặt siêu giòn rồi đó. Bánh này nó ngon giống như là bánh bắp nổ vậy đó. Giòn rụm mà. Trộn đều xong thì các bạn cho nó qua cái dĩa nha. Chờ cho nó nguội á thì cho vào trong bọc mình có bảo quản, nó sẽ giòn ngon. Còn các bạn để bên ngoài á thì nó dễ bị mềm lắm. Ngon quá chừng ha. Hồi nãy mình nắn những cái cục này, nó có cục thì nó lớn, có cục thì nó hơi nhỏ nên nhìn nó cũng không được đều và đẹp lắm. Các bạn vo cho nó đều đều á thì ra cái bánh của mình nó sẽ đẹp hơn. Bánh làm xong giòn rụm. Cái bánh nó căng phình luôn. Ở bên ngoài là siêu giòn luôn á. Còn ở bên trong á là cái lớp bột nó sẽ xốp xốp. Đây các bạn nhìn ở bên trong nè. Ngon quá chừng ha. Xốp mềm. Nó nổ đều giống như là cái bắp nổ luôn. Nó căng phình. Bột nếp á, khi chiên lên là bánh của mình nó sẽ nở lên vậy nè. Có thêm bột gạo thì giúp cho nó có cái độ giòn xốp và giòn cứng, giòn được lâu. Nó không có bị mềm nhanh á. Cái nào mà phủ đường nhiều rồi các bạn thấy nó ngon. Còn phủ đường ít á thì nó sẽ hơi lạc một chút. Ăn giòn rụm ngọt thơm, ngon quá chừng luôn. Cho vào trong hộp mình đậy nắp kín thì mình ăn được vài ngày nha. Còn các bạn để bên ngoài á, ngày mai lại nó hơi mềm ra, ăn nó cũng không được ngon và đường này nó cũng dễ bị chảy. Hoặc là cho vào ngăn mát tủ lạnh á, khi ăn mình lấy ra mình ăn. Và bây giờ cảm ơn các bạn đã theo dõi hết video của mình. Nếu chưa đăng ký kênh thì vui lòng đăng ký ủng hộ mình. Và bấm vào góc trái video hoặc ảnh kênh chuyển đến cửa hàng lựa chọn sản phẩm mua ủng hộ kênh mình với ha. Và cảm ơn các bạn. Xin chào và hẹn gặp lại những video tiếp theo.